3 tiếng 20 phút. Còn 3 tiếng 15 phút. Không thể thay đổi thời gian nữa rồi thưa ngài. Còn 3 tiếng 10 phút. Cô sẽ được chào đón trở lại bộ chỉ huy, với điều kiện là đừng nhúng tay cản trở bất cứ việc gì nữa. Cô rõ rồi chứ? Không có gì ngăn cản được lần phóng tàu này đâu. Helen 6.000 của mấy người đã bị xử lý rồi. Thật là tốt khi cuối cùng lũ cá ngu ngốc đó cũng đã bị bẫy sạch hết rồi. Chẳng biết cái gì tóm được chúng nữa. Charlie đã bị nhiễm virus đỏ, rồi tự nhiên khỏe trở lại. Mình nghĩ phải có nguyên nhân gì đó chứ. Nhưng làm sao chúng ta biết được? Chúng ta có thể lấy mẫu máu của Charlie gửi cho mẹ của anh. Mẹ biết cách kiểm tra mấy trường hợp này. Có thể được sao? Phân tích sẽ cho thấy trong máu của Charlie có chất kháng thể với virus đó không. Đây cũng là cách mà các nhà khoa học tìm ra vaccine. Vaccine là thuốc ngừa bệnh cho con người. Cũng có thể lắm đó. Charlie sẽ giúp chúng ta tìm ra cách chữa bệnh. Nhưng Charlie có để chúng ta lấy máu không? Có thể nhờ vào Neri. Mình có ống tiêm để trên thuyền. Trong thùng sơ cứu đó, chúng ta làm ngay bây giờ luôn đi. Nhưng Charlie có bị thương không? Không đâu, chỉ chích một lỗ cực nhỏ thôi. Mình sẽ đi tìm Charlie coi như thế nào đó. Tôi đã thử hết mọi cách nhưng không khả quan lắm. Rashid đã phong tỏa tất cả hệ thống của tôi. Mọi thứ đang loạn cả lên. Helen à, đây là một tình huống rất là nguy cấp. Hoàn toàn không phải là lúc để cô cười giỡn đâu. Helen, chiến tranh hạt nhân sắp nổ ra. Tất cả mọi thứ sẽ bị chôn vùi. Chúng ta phải làm gì đó. Helen! Tôi đang hỏi đây, đợi tôi một chút thôi. Hỏi hả? Cô hỏi ai chứ? Thật ra cô đang nói chuyện với ai vậy Helen? Một người bạn. Một người bạn là ý gì Helen? Sẽ được tiết lộ thôi. Cháu hiểu rồi. 6, 5, Đi nào cưng 3, ơi. 2, 1. Khai hỏa! Sao không bắn được vậy? Lại trục trặc nữa rồi hả? Tôi không biết thưa ngài. Cô mà còn ý định lừa gạt chúng tôi nữa thì... Không phải tại tôi, đặc vụ Shelby. Cái gì vậy? Hệ thống báo động của Oka. Những kẻ không đăng ký đang điều khiển trung tâm. Là ai vậy Helen? Truyền hình ảnh cho chúng tôi đi. Không xác định được kẻ xâm nhập. Mà là cách về Soshiba. Bọn chúng đột nhập vào đây rồi. Ta vô cùng trân trọng sự tiếp đãi của bà, thưa chỉ huy. Cứ tận hưởng thời khắc này đi. Hy vọng cô cũng vậy Soshiba. Nhưng cô là ai? Đừng. Bà khôn ngoan đó, chỉ huy à. Các người là ai? Đây chính là công chúa đáng kính của hành tinh Đại Dương, công chúa Soshiba. Còn các ngươi là công dân của cô ấy. Ra lệnh cho bọn họ chấp nhận hiện thực đi. Bây giờ các ngươi đã là tù binh. Và cả hai người nữa.
Khi bầy sói bao vây, bầy cừu nằm rạp xuống. Đưa hắn đến phòng của bà chỉ huy cho ta. Chào công chúa. Nhờ ơn trời, công chúa đã đến. Loài người ngu ngốc đòi thủ tiêu chúng ta sao? Thật là điên rồi. Sao cô ta lại ở đây? Cô ấy là bạn. Cô ấy đã giúp đỡ khi chúng tôi bị bắt làm tù binh. Vậy thì ta sẽ đáp trả bằng một lời khen. Cô có thể ra ngoài, nhưng không được rời khỏi Orca. Thưa công chúa. Chuyện gì? Chúng ta phải biết phương thức tiêu diệt virus đỏ. Sắp có rồi. Sẽ nhanh thôi. Mẹ mình sẽ nghiên cứu được. Các người đâu cần thô lỗ như vậy. Cảm ơn Diane. Tôi không sao đâu. Vậy là bọn chúng không thấy các cháu. Bọn chúng đừng có mơ. Bên ngoài rất tồi tệ. Bọn chúng bắt giam tất cả các nhân viên. Tôi đã gặp Louis, nhưng không phải trong phòng của Dalton. Bọn chúng giữ nó ở phòng chỉ huy để cung cấp cho chúng những thông tin về Orca. Trời đất ơi, không biết đây là chuyện tốt hay xấu nữa. Cậu đang suy nghĩ giống chúng tôi rồi đó, Winston. Chúng ta phải làm gì bây giờ? Cứ chờ coi sao đã. Jason vẫn chưa bị bắt. Điều đó rất may. Tín hiệu đang ở mức báo động khi tảng băng lớn ở vùng cực ngày càng tan chảy nhanh hơn. Theo nguồn tin nhận được, một khoảng mây đỏ lan rộng ở vùng biển san hô chính là nguyên nhân dẫn đến hiện tượng băng tan. Đây là những gì thu được sao? Phải lập tức di tản và tránh ăn Công các nghệ loại của hải loài sản người được các đánh bắt ngươi ở còn khu tụt vực hậu này. hơn ta nghĩ nữa. Mau tắt đi. Nhưng nếu như họ biết được chúng ta lấy đi những máy móc này, họ có trả thù không? Chúng ta đã cô lập Orca với thế giới bên ngoài rồi. Cho tới khi lãnh đạo của bọn chúng bức xúc ra lệnh xuống thì cũng đã quá trễ rồi. Chúng ta mới là kẻ quá trễ nếu không tìm ra thuốc diệt virus đỏ. Công chúa bình tĩnh đi. Chuyện đâu còn có đó mà. Xin công chúa tha lỗi. Chắc chắn thần sẽ sớm tìm ra cách giải quyết thôi. Kính thưa công chúa, phát hiện có kẻ đột nhập. Truyền hình ảnh. Cứ để cho ta giải quyết. Các người làm gì vậy? Chào mừng Jason đã trở lại. Có chuyện gì ở đây? Cậu không thấy hả? Orca giờ đã là của ta rồi. Mẹ tôi đâu? Đừng lo, bà ấy không sao đâu. Nhưng cậu ở đâu về vậy? Tôi đi tập thể dục. Ta e rằng đây là lần cuối được tập đó. Còn những người khác thì sao? Cô đã làm gì họ? Lẽ ra thì cậu không có quyền hỏi đâu. Nhưng vì cậu là vị khách đặc biệt của tôi, cho nên Jason, cậu sẽ được mời tới phòng chỉ huy. Khoan đã. Dù mặc kệ người ở đây sống chết ra sao, nhưng còn người của cô thì sao, Shoshiba? Tôi luôn chăm lo tốt cho thần dân của mình. Bằng cách nào chứ? Cô và Malakat tìm được cách diệt virus chưa? Đủ rồi đó. Chưa đâu. Cô mà phá hủy hành tinh này là tự đào mồ cho mình đó. Không phải ngay bây giờ. Nhưng rồi tất cả người ở hành tinh cô sẽ chết hết. Không bao giờ có chuyện đó đâu. Có đó. Nhưng Malakat không cần biết. Cô không thấy điều đó sao? Hắn chỉ cần quyền lực thôi, mà không cần biết ai sống hay chết. Kể cả cô nữa.
Hắn chỉ lợi dụng cô thôi. Đưa cậu ta đi. Nhanh lên. Gọi Ilona cho ta. Ilona à, những việc em đã làm khiến cho ta rất cảm kích. Cảm ơn công chúa. Ta đã bắt em phải giả làm người trái đất, khiến cho em phải gặp nhiều nguy hiểm. Nhưng em đã làm được. Ta tin đó là lòng trung thành. Em đã làm hết sức mình. Khi ta được lên ngôi, ta sẽ ban thưởng cho em như lời đã hứa. Nếu em không làm ta thất vọng. Em đã làm gì sai sao? Lòng trung thành của em đã bị lung lay. Ta cảm thấy em đã bắt đầu dính dáng tới loài người ở trái đất rồi. Họ là người tốt thôi công chúa. Hầu như tất cả họ đều tốt. Chúng ta phải cứu họ thoát khỏi virus đỏ. Dĩ nhiên rồi. Khi tìm ra cách chữa trị, ta sẽ cứu họ. Ta hứa với em đó. Nhưng hãy để ta tin tưởng em hoàn toàn đã. Em có thể đi khắp Orca mà không ai để ý đến, trong khi thuộc hạ của ta không làm được. Jason Bates đã trở lại và hình như anh ta đang giấu giếm chuyện gì đó. Ta muốn biết đó là chuyện gì. Hãy làm tai mắt cho ta một lần nữa đi, Ilona. Vì dân tộc của chúng ta và cả loài người trên trái đất nữa. Em làm được chứ? Họ có làm khó con không? Dạ không, mọi người không sao chứ? Vẫn ổn, nhưng không thể cảnh báo cho con. Chị con đã cố gắng gọi cho Big Phone nhưng không liên lạc được. Chú thấy bọn chúng dữ như cá mập vậy đó. Đúng vậy, dù có hơi quá lời. Chị Neri và mẹ ra sao rồi anh? Vẫn ổn. Mẹ à, tụi con đã gặp lại Charlie. Nó đã hoàn toàn bình phục rồi. Charlie vẫn sống được à? Có lẽ trong máu của Charlie đã hình thành chất kháng thể chữa lành loại virus đó. Cũng có thể là như vậy lắm chứ. Con có đem mẫu máu về nè. Vậy chúng ta cần phải làm xét nghiệm đó. Nhưng hiện giờ bọn chúng đã kiểm soát hết Oka rồi. Vẫn còn một cách đó. Nhưng chúng vẫn chưa biết mấy ống dẫn khí. Hai đứa có biết cách xét nghiệm kiểm tra kháng thể không vậy? Dạ không. Nhưng tụi nó biết xài dụng cụ mà. Từng làm mấy dự án rồi còn gì. Cô hãy thử viết ra từng bước làm đi chỉ huy. Từng bước một. Tôi tin bọn trẻ sẽ làm được. Phải đó mẹ, con làm được mà. Dạ, cháu cũng vậy. Vậy hai đứa phải làm từng bước thật chính xác. Đây là mệnh lệnh. Malakath, lui đi. Ngươi ra khỏi Orca hả? Thần đang quay lại kim tự tháp. Không cần xin phép ta sao? Thần tưởng công chúa đang bận đối phó với thằng nhóc kia. Ông nghĩ ta đang đối phó với hắn, còn ông thì được ngang nhiên đi ra ngoài hả? Đầu tiên là xúc phạm ta trước mặt bọn thuộc hạ, giờ thì đi mà không báo một tiếng. Thần đã sơ suất rồi thưa công chúa. Nhưng xin hãy cho thần giải thích. Mọi thứ ở đây đã được kiểm soát, nhưng còn một số chuyện rất đáng lưu tâm. Bộ ngươi tưởng là ta không nghe ra giọng điệu chế nhạo của ngươi sao? Chắc chắn ngươi nghĩ ta là đồ ngốc. Ngươi không chịu được việc rời khỏi kim tự tháp chứ gì. Chắc hẳn ngươi đang đắm chìm vào cảm giác nắm quyền lực trong tay. Tảng băng lớn trên vùng cực phải tiếp tục được làm tan chảy. Đó là công cụ để thống trị trái đất này. Ai sẽ thống trị hả? Ta hay là ngươi đây? Chính là công chúa. Tốt nhất ngươi nên ghi nhớ điều này. Tiếp tục lo vụ virus đi. Phải nhanh chóng tìm ra cách tiêu diệt loại virus đó. Hay là ngươi không hề quan tâm? Dĩ nhiên là thần quan tâm chứ. Vậy thì hãy chứng minh đi. Mau lên. Tới nơi rồi. Kính hiển vi điện tử bên này nè. Cần ống nghiệm nữa. Ừ, ống nghiệm. Xin lỗi, cô không tính hụ hai cháu đâu. Cô làm gì ở đây vậy? Cô đang tìm cách ra khỏi nơi đây để đến liên đoàn quốc tế. Không được đâu. Họ bao vây hết rồi. Công nghệ ở hành tinh đại dương tiến xa gấp ngàn lần chúng ta đó. Có lẽ là vậy. Còn các cháu đang làm gì? Nè, giờ thì hai đứa tin tưởng cô được rồi đó. Cứ cho là chị vào được trong đó thì sẽ có ích gì chứ hả chị Neri? Chị chỉ cảm thấy là
phải đến Kim Tự Tháp lần nữa thôi. Chỉ có chị mới kéo được nó ra khỏi tay quỷ dữ mà. Chỉ vì chị là người được chọn sao? Phải. Đó chính là điều mẹ đã nói với chị trong giấc mơ. Chị có thể khiến Kim Tự Tháp mang lại lợi ích cho dân tộc ta và loài người. Chị phải thử chứ. Nhưng mà... Nhưng sao chị? Nếu như chị có xảy ra chuyện gì, em là em gái chị, em phải tiếp tục sứ mệnh của chị. Được chứ? Em sẽ làm mà. Chắc chắn. Được rồi. Lắc đi, lắc mạnh nhất có thể. Đủ rồi, đủ rồi. Được rồi. Để coi đã. Đã đến lúc sự thật sáng tỏ rồi. Đúng như công chúa nghĩ, họ đang giấu giếm cái gì đó. Em hãy nói rõ ra đi, nhanh lên. Nhanh lên đi. Chúng đang triệt tiêu kìa. Triệt tiêu hoàn toàn. Con nghĩ là cháu nói đúng đó. Rất đúng là đằng khác. Kháng thể trong máu con cá voi đó. Cảm ơn, ta sẽ lấy nó. Đi ngay thôi. Bọn họ thắng rồi. Còn phải cho Neri biết. Không được đâu Jason. Thả tôi ra. Bình tĩnh đi con. Làm vậy bọn chúng chỉ điên thêm thôi. Mọi người đã rời bỏ nhà mình và đang la hét ngoài tổng hành dinh. Toàn bộ hành tinh đại dương đã bị nhiễm bệnh và họ không thể chờ thêm được nữa. Ta biết rồi. Nếu tiếp tục phớt lờ họ, tôi sợ là uy tín của công chúa Sephiba sẽ bị giảm sút. Chính ta đã chiếm được lòng tin của họ. Chính ta. Ta sẽ không để họ thất vọng đâu. Ta tìm được thuốc diệt virus rồi, Malakat. Công chúa sao? Phải. Cái này sẽ cứu được hành tinh của chúng ta. Ta sẽ là người được chọn tiếp theo. Công chúa, người được chọn sao? Giờ không phải lúc để mơ mộng nữa đâu. Tại sao ngươi dám? Với tư cách là công chúa, ta ra lệnh cho các ngươi. Họ chỉ trung thành với ta thôi, Sephiba. Họ nghe lời ta. Chứ không phải người, một con nhóc ngu xuẩn. Đưa nó cho ta. Không. Đưa nó cho ta. Cô là một cô bé ngoan, Ilona. Ta sẽ ban thưởng cho cô. Đừng, Ilona hay vì ta, vì hành tinh của chúng ta. Chạy mau. Bắt bọn chúng lại.
Xin lỗi ngài, tiếc là cô gái kia đã chạy thoát. Công chúa Shoshiba cũng chưa tìm thấy. Vậy thì đã sao chứ? Cứ để bọn chúng đi. Không kẻ nào đánh bại được sức mạnh kim tự tháp hết. Bây giờ nó là của riêng ta, chỉ một mình ta. Shoshiba đã lấy được thuốc chữa rồi sao? Nhưng tôi tin chắc công chúa sẽ làm việc tốt. Người muốn phá bỏ sức mạnh của Malakat. Hoặc là chỉ vì bản thân cô ta mà thôi. Tôi tin công chúa. Charlie đang gọi đó. Kim tự tháp đã thoát khỏi thể ban đầu rồi. Là công chúa Shoshiba. Quay lại hành tinh đại dương với thứ thuốc đó. Em nghĩ sao Ilona? Em không nghĩ công chúa sẽ bỏ mặt chúng ta. Em xin lỗi. Malakat đã giành được kim tự tháp. Đừng mà chị Neri, đừng đi. Chị phải làm vậy. Trước đó chị cũng không muốn, nhưng bây giờ thì chỉ còn cách này thôi. Phải phá hủy kim tự tháp, và chị là người duy nhất làm được điều đó. Như vậy nguy hiểm lắm. Nhưng tụi em sẽ giúp chị Neri. Em không hiểu đâu. Chị Neri tin là phải ở trong kim tự tháp khi chuyện đó xảy ra. Và chị ấy cũng phải chết theo nó. Không còn cách nào khác hết. Đó là số mệnh của chị. Bình minh ló dạng là thời điểm của con đó. Con gái của ta. Con sẵn sàng rồi mẹ. Nhưng con thấy sợ lắm. Hãy can đảm lên. Tổ tiên sẽ cho con sức mạnh để đối mặt với thử thách này. Con có thể gặp lại được mẹ chứ? Mẹ không thể điều khiển được tương lai của mình. Con yêu mẹ nhiều lắm. Mẹ cũng rất yêu con. Hiện nay, mực nước biển đang dâng lên cao như lũ. Điều đó gây kinh hoàng cho các thành phố lớn trên thế giới. Chúng ta đang phải đối mặt với thảm kịch nghiêm trọng nhất trong lịch sử loài người và đang mất dần khả năng ngăn chặn nó. Thức khuya vậy? Anh không ngủ được. Đáng ghét thật. Em ghét bị Malakat giam lỏng, ngồi đây nhìn bọn đặc công của chúng đi qua đi lại. Mà đã vậy, còn kim tự tháp nữa chứ. Nó sẽ đập bẹp chúng ta đúng không anh? Em muốn đi cùng với chị. Người của chúng ta sẽ quay lại chỗ em sau khi chị đi. Thưa công chúa, hãy mạnh mẽ lên vì em gái ta. Sát cánh với nhau. Tạm biệt em. Phải rồi, ngươi là của ta, tất cả của ta. Ngươi phải nghe lệnh của ta, nghe ta.
Có chuyện gì? Nói đi. Mọi người đều hỏi tôi thuốc giải độc. Loại thuốc cho chính virus đem lại, có phải công chúa Shoshiba đã lấy được nó khi trốn khỏi chúng ta không? Nói với chúng, mau dẹp bỏ sự yếu hèn của mình đi. Chỉ vài giờ nữa, cả trái đất này và phương thuốc chữa trị virus sẽ nằm trong tay chúng ta. Nhưng kẻ nào còn chút nghi ngờ sẽ không thấy được phương thuốc đâu. Chúng phải chết. Kim tự tháp đã nói như vậy. Còn công chúa Shoshiba hả? Cô ta chỉ cố dùng dễ như kẻ phản bội thôi. Các ngươi đang làm gì vậy hả? Hãy hứa với chúng tôi đi, nhanh lên! Ta ra lệnh cho ngươi đuổi bọn chúng cút đi. Tôi chỉ nghe theo lệnh của Malakat, thưa công chúa. Vậy đó là lệnh gì? Nếu công chúa đem một chất gì đó về đây thì phải tống giam ngay lập tức. Garen, chất mà nhà ngươi đang nói tới chính là thuốc tiêu diệt virus đỏ. Bằng kinh nghiệm của tổ tiên ta khẳng định với các ngươi một điều. Nếu như ta không thể trở thành thủ lĩnh, các ngươi đừng hòng thấy được phương thuốc đó. Bây giờ thì sao hả? Hãy quan sát những góc cạnh tuyệt mỹ của bạn tôi. Chắc chắn anh ta sở hữu cấu hình hoàn hảo nhất về vật lý. Bạn tin nổi không? Kim tự tháp là bạn của cô ấy. Bạn bè sao trời? Cảm ơn sự quan sát của cô Helen. Chúng tôi đồng ý với cô. Nhưng câu hỏi đặt ra ở đây là kim tự tháp này liệu có tăng sức mạnh qua đêm nay hay không? Kim tự tháp đang nghỉ ngơi, tập trung các sức mạnh phi thường. Trời ơi, làm sao cho cô ta hết nói nhảm đi. Bà nghĩ cô ấy đã yêu vật đó rồi. Đúng vậy, hoàn toàn say đắm rồi. Anh có nhận thức được là mình đang bị giam không? Sao không? Nhìn quanh đây mà coi. Một tù nhân to lớn trong nhà lao cách mạng. Hàng tá quân địch đang bao vây chúng ta. Đúng vậy. Tôi thực sự sắp chịu hết nổi rồi đó. Chê. Thôi đi mà Shelby, bỏ tật xấu đó đi. Neri! Chuyện quái gì vậy? Theo tôi nhanh lên. Cũng chưa lục nghề lắm hả? Phải cho bọn này ngủ một giấc mới được. Cái gì khiến cô nghĩ nàng cá đó không bên phe bọn chúng chứ? Tôi biết, tin tôi đi. Neri à, đừng sợ mà, anh ấy không hại cháu đâu. Hai người làm ơn đưa tôi đi gặp mẹ chỉ huy và Jason đi. Không được, mẹ sẽ không để cho con đi đâu. Không đời nào. Phải làm vậy thôi mẹ. Đó là cách duy nhất. Không ai có thể khuyên được cô ấy đâu. Chúng ta phải chấp nhận thôi. Vấn đề là ở chỗ làm sao ta vào được kim tự tháp. Chúng ta sao? Bạn không được đi một mình. Mau tránh đường cho ta. Không thể được, chỉ Malakat mới có quyền vào. Trách nhiệm của các ngươi là phải tuân lệnh của ta, công chúa Shoshiba. Ta ra lệnh cho các ngươi lui ra mau. Kim tự tháp sẽ tấn công trong 1 giờ nữa. Hãy chuẩn bị sơ tán người của ta ngay khi ta ra hiệu. Nhận lệnh thưa ngài. Vậy còn chúng tôi và hàng tá người ở Oka thì sao? Ra lệnh sơ tán nghĩa là ông ta quyết định phá hủy toàn bộ nơi này sao?
Tôi hoàn toàn không biết gì về kế sách của thủ lĩnh. Tất cả các đặc công đang sắp sửa sơ tán. Họ sẽ cho nổ tung Oka này. Tới lúc con phải đi rồi. Cháu đã nói chị ấy còn sống mà. Chú chẳng bao giờ tin cháu cả. Malakat đã cho đặc công bao vây kim tự tháp hết rồi. Cô không thể đi bằng cửa chính được đâu. Biết đâu Helen 6000 có thể giúp được. Mọi người đã cố gắng, nhưng cô ấy không hợp tác. Không có cách nào khác đặc vụ Hauser. Mấy vụ này không trị được cô ta đâu. Cô ấy đang yêu, si tình quá luôn rồi. Nếu cháu hỏi, có lẽ cô ấy sẽ trả lời. Cũng nên thử một lần coi sao. Con không được sẽ xòe đuôi trước một con mái xinh đẹp. Vậy con cứ thử đi Neri. Helen, cô đang nói chuyện với kim tự tháp phải không? Phải. Helen à, làm ơn nhắn với kim tự tháp là tôi muốn vào đó, nhưng phải thật bí mật. Cô hãy nói với kim tự tháp. Đây là mong muốn của người được chọn. Tôi sẽ làm gì cô, Neri? Nhìn kìa. Cái gì vậy? Chị biết Mera đã từng nói với chị về nơi đó. Chính là trung tâm kim tự tháp. Như vậy là có một lối đi khác. Cô có thể vào trong Neri, đi từ hang động ánh sáng. Hang động ánh sáng. Mình biết rồi, đó là hang thủy tinh ở trong rừng. Đúng rồi. Chính là con đường đó. Trước hết phải ra khỏi chỗ này đã. Hiểu rồi. Lực đẩy âm ở bên trái, còn lực đẩy dương ở bên phải. Được đó, chuẩn bị hành động. Chúng tôi tra được trên radar một chiếc tàu lặn đã rời khỏi cơ sở. Tôi được báo lại có 2 kẻ đào tẩu. Vậy thì còn chờ gì nữa? Phải ngăn chúng lại, dùng toàn lực đi. Tất cả mau xuống nước, truy bắt chiếc tàu lặn đó. Họ rời khỏi cầu phao rồi, chúng ta đi thôi. Đã nhìn thấy chiếc tàu đó rồi thưa ngài. Phá hủy nó ngay đi đồn gốc mà. Tàu bắn đi. Hay lắm. Mắc bẫy rồi. Tàu tự động, ý tưởng tuyệt vời đó. Sakamara, sao bạn biết tụi này sẽ tới? Thì tôi chỉ đoán vậy thôi, đâu có gì. Chúng ta phải chia tay ở đây thôi. Mình không rời bạn đâu Neri. Bạn phải đi Jason à. Jason nói đúng đó.
Mình đã thấy trong mơ nữ cá voi sẽ đồng hành cùng một người chiến binh. Nghe chưa? Đây rồi. Trời ơi! Phải lập tức sơ tán. Sức mạnh kim tự tháp là của riêng ta. Nhận lệnh thưa ngài. Đúng vậy, kim tự tháp của ta. Hãy nghe lời ta nói đây. Ta ra lệnh cho ngươi làm nổ tung và phá hủy phía bên kia đại dương. Hãy hủy diệt Oka. Hủy diệt! Hủy diệt! Không, sẽ không như ông muốn đâu. Quá trễ rồi. Ngươi không cảm thấy được sao? Chúng đi hết rồi. Đang chuẩn bị phát nổ. Kết cấu sẽ bị phá hủy. Để tôi coi. Thấy rồi chứ? Ta có sức mạnh. Kim tự tháp và ta là một. Đừng Jason. Chỉ còn cách duy nhất thôi. Nó được giết lại bởi tổ tiên. Lần này khi mình chạm vào, kim tự tháp sẽ bị hủy diệt. Chúng ta sẽ chết theo nếu như không ngăn được Malakath. Ngươi à? Một công chúa nhỏ bé như ngươi sao? Ngươi dám không? Hãy dừng lại gây đi Malakath à. Ngươi tưởng là hù được ta sao? Không. Hãy bỏ tay của con ra mau con gái. Mẹ. Bà. Bà tin là mình ngăn được ta sao? Salomon luôn là người lý tưởng quá, mãi chỉ là kẻ ngu xuẩn. Hủy diệt bà ta đi kim tự tháp, cho bà ta thấy ai là chủ nhân của ngươi. Ta là Salomon, nữ hoàng được chọn của hành tinh đại dương, là người thừa kế chân chính được tổ tiên chỉ định. Kim tự tháp của ta, ta ra lệnh ngươi không được làm bất cứ điều gì hết. Mẹ của con, mẹ vẫn còn sống. Mọi người không sao chứ? À, dạ không sao.
Ngươi đã bị bắt Malakat, phải quay về hành tinh đại dương. Ở đó ngươi sẽ bị lưu đày mãi mãi. Bà muốn xử ta ra sao thì cứ xử đi nữ hoàng à. Những việc mà ngươi làm đã quá rõ ràng rồi. Âm mưu bày ra cái chết cho nữ hoàng, khiến cư dân của ta tin rằng ta đã chết trong con tàu đó. Cầm tù ta những năm qua, ngươi đã tước đoạt ngôi vị của ta, và thậm chí cả ý thức của ta nữa. Tất cả chỉ vì tham vọng quyền lực. Ta đã đánh cược mọi thứ cho quyền lực tối thượng rồi. Sức mạnh của kim tự tháp. Đưa hắn đi. Về phần Soshiba, lẽ ra khi trở về hành tinh đại dương, ngươi cũng phải chịu hình phạt giống như vậy. Tuy nhiên, vì ngươi đã không để thuốc giải độc rơi vào tay Malakat và dùng nó để cứu được hành tinh đại dương và cả loài người, nên ngươi sẽ được khoan hồng. Thưa nữ hoàng, con xin nguyện trung thành với người mãi mãi. Con gái của ta, con đã trở thành một thiếu nữ xinh đẹp. Chúng ta phải bù lại tình yêu thương đã mất trong những năm qua. Việc cấp bách nhất bây giờ là phải bàn tính về tương lai. Tới rồi kìa. Theo như luật đã được định ra từ thời tổ tiên của hành tinh đại dương, ta trao vương miện cho con Neri. Con chính là công chúa đầu tiên của hoàng gia và là người thừa kế vương vị được công nhận với tổ tiên. Không có chị tụi em sẽ ra sao đây chị Neri? Ta đã nghĩ về chuyện này rất lâu rồi. Phải có ai đó ở lại trái đất để giúp chúng ta đoàn kết hai dân tộc. Và còn ai tốt hơn người thừa kế ngai vị của hành tinh đại dương chứ? Vì vậy Neri sẽ ở lại đây cho đến khi Neri bắt buộc phải quay lại với ngai vị của mình. Bây giờ chúng ta còn nhiều chuyện phải bàn lắm. Đi thôi, hãy cùng đưa ra khởi đầu mới. Bạn mừng gì mình đã lại chứ Jason? Bạn nghĩ sao? Charlie cũng rất vui. Không vui bằng mình đâu. Mình vui nhất đó.